tối của Bòn Bòn. Mẹ yêu quý của Bòn Bòn, hôm nay mẹ vắng nhà, Bòn Bòn ở nhà ngoan lắm mẹ ạ. Bòn Bòn còn phụ mẹ dọn dẹp nữa cơ, nào là quét nhà, lau nhà nè, rửa cốc chén sạch sẽ, và Bòn Bòn sắp xếp gọn gàng bàn học của mình nữa chứ. Khi đi làm về, chắc mẹ sẽ bất ngờ cho mà xem. Sau khi đã hoàn thành xong việc dọn dẹp, Bòn Bòn ngồi đọc truyện Pokemon mà mẹ mua cho Bòn Bòn đấy. Truyện Pokemon hay lắm mẹ ạ. Chuyện đó nói về tình bạn thân thiết giữa con người và những bạn Pokemon đấy mẹ ạ. Trong truyện, Bòn Bòn thích nhất là nhân vật Pikachu, vì bạn ấy rất thông minh, lại còn đáng yêu nữa chứ. Bòn Bòn chỉ muốn được gặp bạn Pikachu đáng yêu đấy thôi. Bữa tối hôm nay, mẹ sẽ dẫn Pikachu đến chơi với Bòn Bòn mẹ nhé. Nếu bạn ấy đến chơi, Bòn Bòn sẽ rất vui cho mà xem. Nguyên liệu gồm bánh mì, táo, rong biển, cà chua, dưa chuột, bơ. Bạn Pikachu đáng yêu của Bòn Bòn được làm từ hai nửa bánh mì. Nửa phần đầu tiên, mẹ tạo hình tròn để làm khuôn mặt bạn Pikachu nè. Phần còn lại của bánh mì được mẹ tạo hình làm thân. Bạn Pikachu còn có bộ lông màu vàng ống, trông rất đẹp mắt, được làm từ bơ nữa chứ. Tiếp đó, đôi tai xinh xinh và cái đuôi giống tia sét của Pikachu được mẹ làm từ bánh mì. Sau khi đã hoàn thành xong phần thân, mẹ bắt đầu trang trí đến các bộ phận trong khuôn mặt của bạn Pikachu. Với đôi mắt to tròn và cái mũi bé xíu được mẹ làm từ rong biển trông thật ngộ nghĩnh. Cũng từ rong biển và cà chua, mẹ đã làm bạn Pikachu có một cái miệng chúm chím với đôi má hồng rất dễ thương. Vậy là bạn Pikachu đã hoàn thành rồi. Tiếp đến những bước trang trí cho set ăn thêm phần sinh động và ngon miệng hơn, mẹ đã dùng nửa trái táo cắt làm hai phần, lấy một phần gọt vỏ và một phần chưa gọt vỏ để tạo ra hộp Pokemon. Đấy chính là ngôi nhà xinh xinh của các bạn Pikachu đáng yêu đấy. Cuối cùng, mẹ đã dùng dưa chuột để tạo thành một bãi cỏ xanh giúp bạn Pikachu thỏa sức chơi đùa. Như vậy là mẹ đã hoàn thành set ăn về bạn Pikachu rồi. Bạn Pikachu này rất đẹp và dễ thương. Mong rằng ngoài bạn Pikachu, Bòn Bòn còn được mẹ làm nhiều bạn Pokemon đáng yêu và ngộ nghĩnh.